Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, khi màn đêm buông xuống tại Điền Thiên Thành, Hàn Lập vẫn chưa tìm được bút chế hàng linh phù, hắn đang định về nghỉ thì gặp biến. Một vụ cãi vã lớn xảy ra, nạn nhân là Tôn Hỏa, một đệ tử kết đan kỳ của Lạc Vân Tông. Ở một cửa hàng cách đó không xa, chủ tiệm và tiểu nhị vu oan cho Tôn Hỏa làm hỏng tấm hỏa vân phù. Chuyện sẽ không có gì to tát cho đến khi chủ tiệm bắt Tôn Hỏa bồi thường 300 linh thạch. Tôn Hỏa cãi rằng đây chỉ là phù sơ cấp trung giai, bình thường chỉ có giá trị tầm hơn 100 linh thạch mà thôi. Thế nhưng, chủ tiệm một mực khẳng định đây là loại giới hạn của đại sư chế tạo. Thấy đối phương ép người quá đáng. Hơn nữa, Tôn Hỏa cũng không đủ linh thạch để bồi thường nên định gán lệnh bài tông môn. Dù vậy, chủ tiệm vẫn không chịu, lão ta còn buông lời xúc phạm Lạc Vân Tông, toàn là vô lại, là lũ quỷ đói và dọa sẽ gọi chấp pháp xử. Trước tình hình đó, Tôn Hỏa bí quá hóa liều, hắn bèn lôi đống phù lục cấp thấp ra gán nợ. Chỉ đợi có vậy, chủ tiệm định vơ vét tất cả thì Tôn Hỏa giật lại một nửa tấm phù lục màu vàng rách nát. Ngay khi tên chủ tiệm định giật luôn mảnh phù rách, một bóng người lướt tới giữ chặt tay hắn. Gã chủ tiệm chưa nhìn thấy núi Thái Sơn, liền tức giận hét lớn: "Là ai?" Hàn Lập không thèm trả lời, chỉ lạnh lùng hỏi lại: "Các hạ vừa nói Lạc Vân Tông chúng ta thế này thế nọ, nói lại lần nữa xem nào." Dứt lời, Hàn Lập thả ra linh áp Nguyên Anh Kỳ. Tất cả phàm nhân và tu sĩ thấp kém quỳ rạp xuống đất. Trước uy áp của tu sĩ Nguyên Anh Kỳ, không có thể thở nổi. Thậm chí, hai tu sĩ kết đan đi ngang qua, sợ đến mức suýt ngã. Lúc bấy giờ, tên chủ tiệm và tiểu nhị hồn siêu phách lạc, muốn xin tha cũng không mở miệng được vì áp lực như núi đè. Rất nhanh, Tôn Hỏa nhận ra sư tổ, vội vàng hành lễ nói: "Đệ tử Tôn Hỏa tham kiến Hàn sư tổ." Ngay sau đó, chấp pháp sử Cửu Quốc Minh bay tới. Vị này vốn định xử lý gây rối, nhưng thấy Nguyên Anh lão quái đang nổi cọc thì lập tức quay xe, khúm núm gọi tiền bối và quay sang mắng xối xả chủ tiệm để xoa dịu Hàn Lập. Tên chủ tiệm sợ vỡ mật, thừa nhận phù là hàng giỏm, không dám đòi bồi thường nữa. Xử lý xong xuôi, Hàn Lập lạnh lùng dùng thổ độn cuốn theo Tôn Hỏa biến mất trong lòng đất trước sự kinh hãi của đám đông. Không lâu sau, tại một nơi vắng vẻ, Hàn Lập bắt đầu thẩm vấn Tôn Hỏa về nửa tấm phù rách. Hắn lấy ra một nửa tấm phù của mình, hai mảnh ghép lại khớp không kẽ hở. Chính tại khoảnh khắc ấy, Tôn Hỏa xác nhận mình là cháu đời thứ 7 của Tôn Nhị Cẩu, người phàm năm xưa từng được Hàn Lập cứu và thề sẽ để con cháu làm nô bộc cho hắn. Lúc này, Hàn Lập cũng cực kỳ sòng phẳng, hắn đưa ra hai con đường cho Tôn Hỏa. Một, nhận một ít đan dược, pháp khí rồi đường ai nấy đi, lời thề coi như bỏ. 2, tiếp tục thực hiện lời thề nô bộc, điều kiện phải bị Hàn Lập hạ cấm chế để không thể phản bội, từ đó phải làm việc nguy hiểm. Đổi lại, được Hàn Lập bảo kê, chỉ điểm tu luyện, hứa hẹn giúp lên kết đan. Nghe xong, Tôn Hỏa xin thời gian suy nghĩ. Hàn Lập đồng ý và hẹn gặp, sau khi về tông môn thì cho hắn câu trả lời. Sau khi chia tay Tôn Hỏa, Hàn Lập đến Tinh Long Các theo lời hẹn với Thiên Tinh chân nhân. Vừa đến, hắn đã tung ra hồn thạch làm mồi nhử. Lão đạo sĩ thèm nhỏ dãi, lập tức tiết lộ tin về canh tinh. Một khối sẽ được đấu giá, một khối khác đang ở trong tay một tu sĩ Nguyên Anh bí ẩn phía Tây. Trong quá trình nói chuyện, Hàn Lập đoán ra lão đạo đang thu thập hồn thạch để luyện khôi lỗi thuật thượng cổ. Vậy là hắn tung ra thêm 2 viên hồn thạch cỡ bự, bịa chuyện chém gió rằng mình lấy được từ xác âm minh yêu thú ở một nơi cửu tử nhất sinh. Nghe xong, Thiên Tinh chân nhân tin sái cổ, kỳ kèo một hồi, Hàn Lập quyết định đổi đống hồn thạch, lấy ngọc giản ghi chép bí thuật chế tạo con rối thượng cổ. Tuy nhiên, sau khi đọc ngọc giản, Hàn Lập giả vờ tức giận, khuôn mặt nhăn nhó, hắn chê bai rằng bí thuật này tuy mạnh, có thể tạo ra rối ngang ngửa Nguyên Anh, nhưng nguyên liệu đòi hỏi vạn năm thiếp mộc, thứ gỗ tuyệt chủng này bây giờ tuyệt nhiên không thể tìm thấy. Ở phía đối diện, Thiên Tinh chân nhân cười thầm trong bụng, lão nghĩ rằng mình đã lùa gà thành công, đổ một bí kíp vô dụng lấy cả đống hồn thạch quý giá. Còn Hàn lão ma thì ngậm bồ hòn làm ngọt, hắn ném hồn thạch cho lão đạo rồi bỏ đi với vẻ mặt cay cú. Tuy nhiên, vừa ra khỏi cửa, hắn lập tức nở một nụ cười quỷ dị. Thực tế mà nói, trong tay hắn từ chuyến đi Hư Thiên Điện trước đó đã có sẵn vạn năm thiếp mộc và đầy đủ nguyên liệu. Hắn giả vờ tức giận để lão đạo không nghi ngờ. Tiếp theo, Hàn Lập tham gia đấu giá để mua canh tinh. Giá canh tinh được đẩy lên tới 76 vạn linh thạch. Kết quả, Hàn Lập viêm màng túi, dù giàu nhưng so với các đại tông môn thì vẫn thua xa, đành ngậm ngùi bỏ cuộc. Sau buổi giao dịch, Hàn Lập mua một ít nguyên liệu phụ cho việc chế tạo rối, sau đó nhớ lại lời của Nam Lũng Hầu, hắn bay về phía cửa Tây Thành, bắt đầu dò theo manh mối của một phi vụ mới. Đến đây thì cũng hết tập 171 Phàm Nhân Tu Tiên. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.